Now show you picture. If you know the answer, please hands up, okay? Yeah. Number one. Nhiều cha mẹ ở vùng quê đang đầu tư hàng chục triệu cho con học tiếng Anh. Cho bé đi học bắt đầu từ 4 tuổi, thì nay bé được 8 tuổi thì bé học 4 năm rồi. Bây giờ nó là xu hướng là đầu tư ghê lắm, lướt mắt nó đi học hết rồi. Kể cả vợ chồng anh thì có thể bán nhà để mà cho con học. Hàng loạt trung tâm nở rộ và ăn nên làm ra. Anh Kim Thái, 43 tuổi, ở thị trấn Hợp Châu, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết 3 năm nay đều đặn đưa đón con từ thị trấn ra thành phố để học tiếng Anh. Bé nhỏ nhất 4 tuổi cũng được đầu tư theo học. Hiện tổng số tiền đầu tư hơn 240 triệu. Một thằng từ năm lớp 6, một thằng từ năm lớp 9, một thằng từ lúc 4 tuổi. Nhưng mà anh đánh giá là học ở những cô giáo ngoài với cả ở những cái trung tâm ở những cái huyện lẻ này không ăn thua, dành anh phải cho ra trung tâm đấy. Đầu tư học tâm ngoài biên. Con anh đi học anh có 50 cây anh vẫn đầu tư. Từ nhà anh ra cái trung tâm là 10 cây. Bởi vì thực tế là sau này, một là con anh cuối năm nay nó phải ra chứng chỉ, nó hai là thằng cu nhà anh nó thi trường chuyên học trung tâm nếu đất. Mấy thằng hết khoảng tầm 120, 240 nhà anh. Đấy là 2 thằng hết chương trình đấy, tuần 2 buổi. 5 rưỡi đến 7 rưỡi, có khi ca 7 rưỡi đến 9 rưỡi. Ngày nào anh 4-5 phòng cái yên em ạ. Anh nói dù phải bán nhà cũng muốn đầu tư cho con học. Việc chạy đua học tiếng Anh cũng là xu thế chung của nhiều học sinh và phụ huynh gần nhà trong vài năm gần đây. Muốn đầu tư con học thì phải chấp nhận đi. Thế nên nhà anh là ở trong này là phong trào đi đầu tiên, nhưng chúng tôi đi theo cũng đông rồi đấy, cũng gần chục đứa hay sao. Bây giờ là ở trong cái huyện lẻ mình thôi, ra ngoài Vĩnh Yên nó đầu tư ghê lắm, lướt mắt nó đi học hết rồi. Cứ tầm này mà em ra Vĩnh Yên thì các cô giáo nào mà dạy tốt thì đông nghỉ hết. Nhà anh buôn bán kinh doanh, nhà anh bận lắm em ạ. 24/24 chả lúc nào thêm khách gọi anh vẫn bán. Vì là phải chấp nhận bớt đi thời gian đưa con đi học chứ. Kể cả vợ chồng anh thì có thể bán nhà để mà cho con học. Một là nó bây giờ đi làm công nhân, hai là nó sau này làm tướng. Không nằm ngoài xu thế này, tại Nghệ An, khi con đầu lòng lên 4 tuổi, chị Thanh Thanh, 32 tuổi, lập tức tìm trung tâm học tiếng Anh cho con. Chị chọn trung tâm top đầu tại thành phố Vinh, 100% dạy bằng giáo viên nước ngoài. Tại một năm 30 triệu thì khoảng tầm 120 gì đấy. Cũng mong muốn bé đi học sớm hơn, nhưng mà thực ra ở trong đây thì từ 4 tuổi trở lên đó thì các trung tâm mới nhận. Chị chọn đầu tiên là giáo viên nước ngoài để con phát âm cho chuẩn. Trên lớp của bạn này chị thì 100% là bé đi học thêm tiếng Anh cả. Có thể là không ở trung tâm nhưng mà cũng có thể là học cô. Như ở Vinh thì tầm 7 giờ ấy, đứng ở trước trung tâm nào em cũng thấy rất là nhiều người đưa con đi học cả. Nó rất là đông đúc. Ở nông thôn thì như quê chị là ở Thanh Hóa ấy, thì có chị gái chị cũng có các cháu ở cái độ tuổi như chị thì cũng rất là khó khăn, nhưng mà cũng cho con đi học tiếng Anh từ rất là sớm. Chi phí tiếng Anh thì nó cũng khá là lớn đấy, nhưng mà chị có nói với chồng chị là hai vợ chồng sẽ cố gắng nhiều hơn. Như anh nhà chị thì sẽ kiếm thêm nhiều job ngoài hơn để có thể gia tăng cái thu nhập cho gia đình, hoặc là chị cũng nhận thêm các job ngoài cái công việc hành chính của mình nữa, có thêm chi phí để cho con học. Phụ huynh ở các tỉnh, thành phố nhỏ ngày càng chịu chi hơn cho con học tiếng Anh. Các trung tâm từ đó cũng nở rộ. Khảo sát giai đoạn 2017-2022 của Vingroup Việt Nam cho thấy người Việt có xu hướng chi nhiều hơn cho giáo dục. Ước tính các hộ gia đình ở thành phố lớn dành 47% ngân sách chi tiêu cho giáo dục. Trong giai đoạn 2017-2022, chi tiêu cho giáo dục của các hộ gia đình Việt Nam tăng khoảng 7%. Mức chi tiêu tăng trưởng cho thấy nhận thức cao hơn và nhu cầu cao về giáo dục, đặc biệt là giáo dục tư thục, ngoại ngữ và hoạt động ngoại khóa. Cũng trong khảo sát của QNB, 54% trẻ Việt Nam dành 2 đến 3 ngày trong tuần để học thêm. Trong đó, tiếng Anh là môn chính cả trong và ngoài trường, với tỷ lệ lên tới gần 30%. Chị Phạm Thị Minh Phương, Giám đốc tuyển sinh khu vực, hệ thống Anh ngữ quốc tế Ocean Edu tại Vĩnh Phúc cho biết, phụ huynh ở các tỉnh lẻ bùng nổ nhu cầu cho con đi học tiếng Anh khoảng 4 năm trở lại đây, đặc biệt ở lứa tuổi tiểu học. Nếu như trước đây việc học tiếng Anh chỉ dành cho những gia đình có điều kiện, thì hiện tệp khách hàng đã mở rộng sang cả tầng lớp thu nhập thấp như công nhân, lao động tự do. Từ 2020-2021 trở lại đây là cái xu thế ở huyện, ở những cái tỉnh lẻ như bọn chị là cũng quan tâm nhiều hơn. Cả Tam Đảo nữa, Lập Thạch, Vĩnh Tường, Yên Lạc mà họ đổ về đây thì xa nhất là 20 cây, còn 10 mấy cây là chuyện bình thường. Có những cái bạn mà kiểu bạn hay học cấp 2, cấp 3 là phụ huynh cũng để con tự đi ấy. Ngày xưa ấy, thường thì phụ huynh người ta sẽ tập trung là cho con đi học vào mùa hè. Nhưng mà bây giờ thì cái tốc độ tăng trưởng gọi là những cái tháng mà không phải tháng cao điểm với tháng mùa hè nó không chênh lệch.
Tức là tháng nào cũng có trẻ học sinh mới đăng ký học, chứ không phải rằng là cứ hè thì mới đông. Ngày xưa thì như thế, nhưng bây giờ thì không như thế nữa. Ngày thường thì học sau giờ hành chính, còn thứ bảy chủ nhật thì full ca từ sáng đến tối, 9:30 tối vẫn còn có ca. Ví dụ như ngày xưa thì khó khăn ở cái đấy là cái nhu cầu mong muốn và nguyện vọng người ta chưa có nhiều, thì mình phải gọi là educate người ta rất là nhiều thì mới thuyết phục được người ta đến trung tâm để đăng ký cho con học. Nhưng bây giờ thì kể cả công nhân, kể cả bác sĩ, giáo sư, kể cả bất kể một ngành nghề gì, khi mà người ta nhận thấy được cái cơ hội và người ta nhận thức được ấy, thì người ta sẽ sẵn sàng là bỏ tiền ra. Chị Minh Phương nói tốc độ nở rộ trung tâm cũng tăng mạnh, từ 1 tới 2 nơi, hiện tại đã có tới 20 đến 30 trung tâm dạy tiếng Anh ở riêng thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc. Không chỉ các trung tâm, nhiều giáo viên cũng tăng cơ hội kiếm thêm bằng việc dạy tại nhà. Chị Hoàng Châu, một giáo viên tự mở lớp dạy tiếng Anh tại Lạng Sơn nói, thu nhập gấp 4 đến 5 lần lương thông thường. Khu vực thành phố phát triển khá là lâu rồi, thì từ năm 2017 là mình đã thấy bắt đầu khá là rầm rộ, còn mở lớp ở nhà nữa thì lại rất là nhiều. Trong vùng nông thôn làng bản ấy, và những nơi mà ngày xưa mà phải là khuyến khích đi học đến tận nơi vận động đi học ấy, thì bây giờ mình cũng thấy là có cho con đi học tiếng Anh, nhưng mà học phí thì cũng khá là thấp. Trước đây mình lại dạy ở dưới Hà Nội cơ, khi mà mình về dạy ở đây thì mình không thể thu học phí cao như các thành phố khác, nhưng mà mức sống ở đây cũng thấp hơn, thì về cơ bản là nó không có gì khác biệt. Bây giờ nó có thể mang lại thu nhập gấp 3, gấp 4 cho mình, hoặc là vào những cao điểm hè có thể gấp 5 chẳng hạn. Mình dạy full từ thứ 2 đến thứ 7, đối với mầm non và tiểu học. Rất là phụ huynh rất là muốn con có thể tiếp xúc với tiếng Anh từ sớm. Họ thậm chí có thể sẵn sàng bỏ ra chi phí một ở những tỉnh khác nhé. Chi phí một thường sẽ là kiểu 500.000 cho một tiết, khoảng 2 tiếng. Nghĩa là nếu mà nhân lên một tháng thì họ có thể phải bỏ ra đến 4 triệu riêng cho việc học tiếng Anh. Mình thư rẻ hơn một chút, 400.000. Đấy là mức quá cao so với nông thôn, bởi vì nông thôn các bạn đi học tập trung chỉ có 25.000 một buổi thôi. Với cả là thực ra là đấy cũng phải là gia đình có điều kiện, nhưng mà đối với mình là nó cũng sẽ là lớn so với mức sống và mức thu nhập ở đây, thì cũng sẽ đỡ cái việc mà mình nghĩ là phải bon chen ở thành phố lớn như Hà Nội hay Sài Gòn hay Đà Nẵng để kiếm tiền. Chị Thanh Thanh nói cho con đi học tiếng Anh từ sớm, xuất phát từ bài học đau đớn của bản thân, đó là có đầy đủ các kỹ năng và kinh nghiệm phù hợp với vị trí tuyển dụng, nhưng bị đánh trượt bởi thiếu tiếng Anh. Chị đã từng bỏ lỡ một cái công việc có mức lương cao gấp 2, gấp 3 so với công việc mặt bằng chung ở Vinh ấy, khi mà mình không có đủ tiếng Anh. Chị đã tham gia phỏng vấn công việc phó giám đốc của một trung tâm, mọi thứ chị đều có hết, về bằng tốt nghiệp, về trình độ mình có đủ kỹ năng, nhưng mà về cái trình độ tiếng Anh của mình thì nó không đạt theo cái nhà tuyển dụng yêu cầu ấy, nên là mình đã bị loại và mình rất là hối tiếc. Nếu mà quay lại thời sinh viên thì chắc chắn là cái điều mà chị muốn thay đổi nhiều nhất đấy là chị sẽ học tiếng Anh nhiều hơn. Càng ngày cái du nhập văn hóa nó càng lớn, các bé chỉ cần tìm hiểu tài liệu các thứ thôi cũng đã là tiếng Anh rồi ấy. Nên là chị nghĩ là ở cái lứa tuổi như con này chị thì tiếng Anh nó sẽ là ngôn ngữ thứ hai, mà bây giờ khi mà bé xem phim hoạt hình hay là bé muốn chơi trò chơi ấy, thì bé cũng phải cần hiểu những cái từ cơ bản ở trong những cái ứng dụng đấy. Thì chị nghĩ là nếu mà không học tiếng Anh thì kể cả hiện tại bây giờ thôi, chưa nói đến tương lai, thì bé đã bị tụt hậu so với các bạn khác rồi. Không phải so với các bạn khác mà kể cả so với cái thời đại bây giờ ấy. Với anh Kim Thái, anh cũng không muốn con sau này cũng bị tụt hậu giống như thế hệ mình. Bây giờ nó là xu hướng là con người ta là nó bắt buộc là nó phải biết mấy thứ tiếng, nó không phải như ngày xưa đâu. Mà bây giờ nước ngoài nó cũng là doanh nghiệp mình làm gì không? Bây giờ đi làm, bây giờ một đứa biết tiếng, một đứa không biết tiếng, cả bằng đại học ra hai đứa lương nó khác nhau hoàn toàn chứ. Chắc chắn là không học thì sẽ là tụt hậu rồi. Cái tiếng Anh, ngôn ngữ, tất cả ngôn ngữ mình đầu tư càng sớm càng tốt, bởi vì càng bé thì nó càng bắt thì tốt. Ví dụ như anh về sau, càng về sau học là càng khó học, như từ cái phát âm này các thứ nó bắt chiếc, càng bé thì nó uốn lắn càng dễ chứ. Theo chị Minh Phương, tư duy cho con học tiếng Anh của phụ huynh hiện nay đã thực sự thay đổi. Đó là học thực chất, áp dụng được, chứ không phải học vì thành tích. Bây giờ thì cái mong muốn của phụ huynh nó rõ ràng, nó thiết thực hơn rất là nhiều. Người ta xác định rằng là bây giờ không phải là con tôi chỉ có học giỏi văn hóa nữa, mà con tôi còn cần phải học ngoại ngữ để sau này có những cái cơ hội việc làm tốt hơn, lương thưởng cao hơn. Thì cái tư duy người ta thay đổi về cái việc là chỉ có học trên trường, học văn hóa thật là giỏi và để đi thi đại học. Và nó cũng xuất phát từ cái việc là cái lợi ích thiết thực ngay trước mắt của các con. Mình tư duy được rằng là gì? Tiếng Anh bây giờ không phải là học cho nó có hoặc học để thi qua môn nữa, mà tiếng Anh bây giờ là áp dụng vào cuộc sống, vào công việc và vào tương lai của các con. Nên là người ta đầu tư từ rất là sớm. Học để sử dụng được ngoại ngữ, học để có ngoại ngữ làm công cụ để học tập và làm việc. Đấy mới là mục đích cuối cùng. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình hôm nay. Hẹn gặp lại quý vị vào ngày mai.